Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ show cho các bạn biết về 3 cái đơn vị tốt nhất của phe Liên minh tự do. Ok. Rồi thì ba cái đơn vị đó là được bình chọn ở trong cái nhóm Zalo của Hashgame. Cộng đồng của anh em Hashgame đã bình chọn 3 cái đơn vị của Liên minh tự do tốt nhất ở cái giai đoạn 7.1 để dành cho tất cả những người chơi chúng ta có một cái định hướng để xây dựng cái đội hình của mình xoay quanh cái phe của Liên minh tự do. Ok. Rồi thì cái đơn vị đầu tiên mà tất cả cộng đồng ở trên Zalo của mình đã được bình chọn đó chính là pháo của Liên minh tự do. Đơn vị pháo 7.1 là một trong số những lựa chọn hàng đầu của rất nhiều người chơi, bởi vì nó có khả năng tấn công rất xa, tầm bắn lên đến 4 ô lưới của bản đồ. Đồng thời nó có khả năng công thành và tiêu diệt các cái đơn vị quân đội từ khoảng cách rất xa ở trên bản đồ. Và nếu như sau này các bạn nghiên cứu cái công nghệ nó lên cao hơn thì tốc độ bắn của đơn vị pháo này nó sẽ cực kỳ là khỏe. So với đơn vị về pháo Nga thì cái đơn vị pháo Mỹ này nó sở hữu cái thời gian load đạn nó khá là nhanh hơn rất nhiều so với đơn vị pháo của Đảng Trật tự. Kết hợp với các sĩ quan rồi là các phần nghiên cứu thì chúng ta sẽ có thêm cái phần load time nó giảm đi nó khá là nhiều. Và phần sát thương của pháo thì nó sẽ được tăng sát thương lên đến công trình là 300% và nó có thêm phần sát thương nổ. Cái phần sát thương nổ này nó sẽ ảnh hưởng đến những đơn vị mà có nhiều unit ở bên trong. Ví dụ như là đơn vị bộ binh, hoặc là đơn vị xe tăng hạng siêu nhẹ, hoặc đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực, hoặc đơn vị xe tăng hạng trung, rồi là đơn vị xe tăng hạng nặng. Và cái sát thương nổ này thì nó sẽ gây ảnh hưởng ít hơn đối với các đơn vị đó là ví dụ như là SH chẳng hạn. Trong cái đội hình của các bạn chúng ta cũng nên đầu tư vào khoảng 1 đến 2 cái đơn vị về pháo nếu như chúng ta có điều kiện để phòng thủ căn cứ được tốt hơn, hoặc là chúng ta cũng có thể đi được chiến dịch tốt hơn, hoặc là đánh ở ngoài chiến trường nó cũng khỏe hơn rất là nhiều. Ok. Rồi, đơn vị thứ hai của Liên minh tự do đó chính là đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Đây là một trong số những đơn vị rất là đặc biệt của phe Liên minh tự do, bởi vì sở hữu cái tốc độ di chuyển cực kỳ lớn, cực kỳ nhanh. Và ở giai đoạn 7.1 thì đơn vị này thực sự là có đem lại lợi thế rất lớn ở trên chiến trường và đem lại cái niềm vui vẻ lớn nhất dành cho những người chơi mà chúng ta theo đường xe tăng hạng nhẹ, bởi vì cái tốc độ di chuyển của nó cực kỳ cao. Nhược điểm của nó duy nhất chỉ là cái phần độ bền khá là thấp và phần xuyên giáp của nó cũng khá là thấp. Ok. Đấy, cộng thêm với cả giáp của nó cũng thấp theo, nhưng đổi lại thì tốc độ bắn của nó cũng rất nhanh và tốc độ di chuyển nó cũng cực kỳ cao. Và đơn vị xe tăng hạng nhẹ này nó cũng còn có khả năng bắn máy bay ở trên bầu trời nữa. Nó có khả năng là sinh ra để tiêu diệt các đơn vị về pháo binh, về pháo chống tăng hoặc là diệt tăng cũng như là trực thăng của đối phương. Và ở giai đoạn 7.1 thì đây là cái lựa chọn thứ hai mà rất nhiều game thủ ở trên cái group Zalo của mình đã bình chọn cho đơn vị này. Và đơn vị xe tăng hạng nhẹ này còn có khả năng là bắn tăng thêm xuyên giáp lên đến 170%, hoặc là đối với các đơn vị giáp là 175%. Thì khả năng bắn của nó cũng khá là nhanh và cũng khá là tốt. Ok. Chỉ có một nhược điểm là do nó có số lượng lính là 3 lính trên một xe tăng, cho nên là đơn vị xe tăng của nó trong một cụm nó sẽ rất là nhiều. Mà khi nhiều như vậy thì nó sẽ chịu sức ảnh hưởng của sát thương nổ của pháo nó cũng khá là cao. Tuy nhiên là với sở hữu tốc độ cao thì các đơn vị xe tăng hạng nhẹ có thể chơi các cái chiến thuật như là móc lốp, hoặc là bắn tỉa, hoặc là tiêu diệt các cái đơn vị hậu cần của địch nha. Rồi, đơn vị thứ ba của phe Liên minh tự do đó chính là đơn vị máy bay ném bom. Khi ở trạng thái 7.1 thì đơn vị máy bay ném bom này thể hiện sức mạnh rất là lớn, bởi vì nó có thể giúp đỡ các bạn trong cái quá trình mà chúng ta hoàn thành các cái màn chơi chiến dịch ở các cấp độ khó khác nhau. Khi mà các đơn vị lục quân không thể nào mà đánh bại được các cái đơn vị ở trong chiến dịch thì máy bay ném bom
của Liên minh Tự Do là một trong số những lựa chọn tuyệt vời, bởi vì nó có khả năng lém đến 7 ô ở trên bản đồ, một cái sức công phá rất là lớn. Và đây là lựa chọn thứ 3 mà hầu hết các cái thành viên trên Zalo của mình đã bình chọn cho nó ở cái giai đoạn 7.1. Và khi ở 7.1 thì chúng ta hoàn toàn có những cái lựa chọn để có thể cân nhắc và đưa lên đến 7.2. Nhưng ở 7.1 thì 3 cái đơn vị là pháo, rồi xe tăng hạng nhẹ và máy bay ném bom của Liên minh Tự Do là 3 cái đơn vị rất được ưa chuộng ở trong giai đoạn này, bởi vì nó có sở hữu những cái ưu điểm và những cái đặc điểm rất là lớn. Và đây là một trong số những gợi ý mà có thể dành cho tất cả những người chơi mới, để chúng ta có những lựa chọn xây dựng đội hình của mình làm sao cho nó hợp lý, để giúp đỡ các bạn trong cái quá trình chinh phục trò chơi Game Warpath này. Ok, rồi hẹn gặp lại anh em ở trong top 3 các cái đơn vị của Sư đoàn Tiên Phong và Đảng Trật tự nhé. Rồi bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.